mình là hơi quan ngại cái chỗ này, cái này nó hơi lung lay, nếu mà không để ý mà lâu ngày nó sợ nó bị nguy hiểm cái chỗ này. Đây đây, nước về đây, nước về đây. À, mình phải nướng cái thằng này không biết là cái thằng gì. Không có bà chỉ là cái thằng này nãy giờ mình không biết là cái miếng gì. Rất nhiều người ví von nắng chiều Đà Lạt vừa đẹp như tranh, vừa lành như đất. Vậy chứ mà hôm nay nó lạ lắm. Như gã bạn già nghịch ngợm đón người tri kỷ, và Đà Lạt tặng bọn mình một màn mưa lạnh ngắt. Cũng đâu có sao, chẳng kịp ngắm nhìn thành phố nhuộm vàng nắng hoàng hôn thì vẫn có thể chiêm ngưỡng một bầu trời cao nguyên sũng nước trong làn mây rây rắc tỏa sương mờ bản lãng. Cứ chill thôi. Mà đúng nha, cái không khí lạnh ngang ngược như vậy á sẽ khiến bạn khó lòng cưỡng lại cảm giác thêm thứ gì đó thơm thơm, nóng hổi để nhâm nhi và ngồi tán gẫu cùng bạn đồng hành. Ăn đồ nướng ở đâu không biết, chứ ở Đà Lạt thì là số 1. Nó không chỉ đơn giản là hương vị nêm nếm trong những miếng cá, thớ thịt, mà còn là cái không khí. Nếu chịu khó đi xa một tí ra khỏi khu trung tâm, bạn sẽ thấy một khoảng tầm nhìn thanh cảnh ngay tầm mắt. Từng hàng thông cao ngất đâm thẳng lên bầu trời xanh ngát, không khí lành lạnh với những cơn gió trong veo xô vào lòng ngực bên tiếng lép bép của than hoa và thanh âm xèo xèo của những miếng thịt béo ngậy. Ngồi thưởng thức đồ nướng mà còn được ngắm nhìn cảnh trí ngoạn mục như thế này thì còn gì tuyệt cho bằng. Đây, xin chào quý vị khán giả. Bây giờ là buổi chiều. Hồi sớm có một cơn mưa, cứ nghĩ là sợ bị mưa sẽ không đi được buổi chiều nay, nhưng may mắn là bây giờ trời quang mây tạnh. Hiện tại thì bây giờ Phú và Mèo sẽ đi tới địa điểm chiều nay, khoảng cách là 20 phút chạy xe máy, đang đổ dốc. Cùng theo dõi xem chúng ta sẽ đi đâu nha. quay cái shot kia xong rồi mới chạy điện thoại. Nó chỗ Kinh Balay. Cái gì Tới đây quẹo phải vô nè bạn, coi bản đồ tiếp đi bạn. Rồi mời cả nhà cùng coi bản đồ chung. Mình đi theo cái giác quan thứ 6 của mình. Rồi bên trái đúng không? Đúng rồi, quẹo phải xong Bên trái đúng không? đúng rồi. Theo cái dòng cung đi bên trái. Đó. Thôi. Đó. Được. Trần Quang Diệu, đây là đường Trần Quang Diệu. Mình đi mà bạn. Thật ra tốt sau trong này có quán cà phê. Ở trong đây là King Palace Vinh 1 Đà Lạt. Hiện nay cũng rất nhiều người nướng BBQ nè. Đúng rồi. Xuống luôn. Đồ nướng. Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú và Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì ở clip thứ 2 trên Đà Lạt của chúng ta hôm nay, chúng ta sẽ đi ăn buffet. Đến Đà Lạt thì buổi tối chúng ta thường ăn lẩu hoặc là ăn đồ nướng, nhưng mà bây giờ mình sẽ đến đây mình sẽ có một cái không gian nó chill hơn và chúng ta có thể ăn được nhiều đồ ăn. Hiện tại thì Phú đang ở số 3 Xuyệt 1 Trần Quang Diệu, quận 10, thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng. Từ ở chợ Đà Lạt đi tới đây đó thì khoảng mười mấy phút Đó, đây giá 298, miễn phí cho trẻ em dưới 90 cm, giảm 50% là còn 149 cho trẻ em từ 90 cm cho tới 1m3. Quán có tên là hai tên lận, một cái là gọi là không, cái này là cái tên của cái khuôn viên thôi, Vô Nhiên Sơn Trang, còn quán có tên là 20 Forest BBQ and More. Rồi, vào trong tìm hiểu xem có thêm cái gì nữa hay không.
Cả nhà ở đây Phú thấy có một bản nội quy về hướng dẫn. Nếu mà mọi người ăn mà lãng phí đồ ăn dư lại á, thì cứ 100g sẽ tính 100.000 nha. Em ơi, cho anh hỏi là ở ngoài anh thấy là 298, đó là đã bao gồm đầy đủ hay như thế nào em? Dạ 298 thì một vé là chưa bao gồm nước anh nha. Bên em chỉ là bao gồm đồ ăn buffet thôi ạ. Dạ, đồ ăn buffet mình là thịt nướng, có hải sản không? Dạ có luôn ạ. Hồi nãy anh có nghe cái gì chay tức là... Dạ là bên đoàn đó là đoàn ăn chay riêng, gọi điện cho bọn em để hỏi là bên em có cho đồ chay không, nhưng mà bên em có nấu thêm đồ chay nữa. Dạ. Là trên quầy buffet là có sẵn đồ chay có luôn? Dạ có đồ chay luôn ạ. Ok, rồi, cảm ơn tụi em. Dạ vâng. Rồi, từ cửa vô chúng ta sẽ đi xuống dốc. Ở bên đây có một cái bảng chữ anh yêu em qua các thứ tiếng của từng nước, nhưng mà không có qua ảnh chụp hình được đâu, ngó thôi. Wow, có vẻ sâu ha. Ui chà. Khi em vô thung lũng là sẽ ăn thật nhiều đồ ăn. Chà, cái này mọi người mà đi xuống rồi đi lên là hơi mệt đấy nha. Đây. Có nhạc. Chung á. Cái này bia là chung á, xuống nữa. Bỏ chìa khóa con ti. Wow, xuống sông nữa. Thì ở trong cái khuôn viên này sẽ có thêm một cái quầy bia craft nữa cả nhà, cũng là chung trong hệ thống luôn của quán. Cái lò A7 nè. Mình vẫn đang đi xuống. Wow, không gian cũng rất là rộng rãi. Đó, hồi nãy chợ Phú đi xuống đây chúng ta sẽ có một không gian đông đúc hơn, là tầng 1 thôi mọi người, tầng 2 nha mọi người. Quầy buffet, cái đồ ăn ở trong đó, một lát chúng ta sẽ xem. Bây giờ chúng ta sẽ đi xuống thêm một tầng thấp hơn nữa cho những ai thích riêng tư. Ok, ở đây sẽ là cái quầy những cái bếp lò than được phân phát hết các khu. Đó, không gian cuối cùng nha cả nhà. Nếu chúng ta đi nhóm bạn hay muốn tổ chức sinh nhật để cho nó thoải mái thì chúng ta chọn ở đây. Nhưng mà đi lên thì nó sẽ hơi vất vả, tại vì quầy đồ ăn tuốt ở trên lận. Ở ngay cái chỗ tay Phú chỉ đó là nếu mà mọi người muốn đi toilet là mọi người phải đi xuống tới đó đó. Từ trên đi xuống tới đó. Mà Phú thấy chưa có bậc thang đi, nó sợ nó hơi trơn trợn một chút xíu. Rồi, bây giờ chắc là mình sẽ kiếm một chỗ để mình ngồi và bắt đầu mình coi cái quầy đồ ăn có gì nha. Mình là hơi quan ngại cái chỗ này. Cái này nó hơi lung lay. Nếu mà không để ý mà lâu ngày nó sợ nó bị nguy hiểm cái chỗ này. Đây, trước mặt mọi người đang là một cái lai thịt và nước chấm lấy ở đây. Hiện tại Phú thấy là sẽ không có những cái bảng tên nước chấm hay là tên những cái loại thịt như thế nào. Mà mọi người cùng xem ha. Thấy là có ba rọi nè, bò miếng nè. Cái này là cái gì? Tức. Tự nhiên quên tên. Giống gà á. Cái gì sông khói á, quên rồi. Vú heo, sườn, lặp lại, xúc xích. Đây là cái quầy hải sản kế bên nha cả nhà. Hiện nay thì Phú thấy đang vơi, chưa có châm thêm. Có hào, có mực, có tôm. Có ếch nữa nè. Có ếch nữa. Đó. Hiện nay thiếu, tại vì số lượng khách hiện nay đang rất là đông luôn. Đây. Thịt này thì vừa có mỡ. Ba chỉ. Có vẻ như cái thịt này sẽ không có ướp.
Ba chỉ cuộn nấm kim châm. Vú. Đây hình như có một cái quầy tim sum nữa nha. Có gì bắp. Khoai. Em ơi. Sủi cảo. Bánh xếp chứ. Bánh bao. Bánh bò. Bánh phồng. Cá cạo chiên. Bánh bao. Là các món để chúng ta ăn thêm. Súp. Súp hải sản thì phải á. Thấy có thanh cua. Cái này là thịt heo rừng xào lăn. Dạ, cảm ơn cô. Đó. Bò. Ragu. Bò ragu. Cơm chiên. Cơm chiên trứng nha. Mực xào. Trong đó là quầy bếp rồi. Quầy bếp rồi. Đây mới là quầy nước chấm nè. Có mỡ hành, giấm, mắm chua ngọt, có phô mai lát, nước tương, nước mắm, rất là nhiều loại, đa dạng luôn á. Nước xanh có cái nước sốt gì lạ ghê, vàng vàng như kem nữa đó, kế bên đó. Là quầy trái cây, Cần review. có ổi, dưa hấu, chôm chôm, mình phải review hết. Bánh lăng đó, đông lắm, cực đông luôn rồi mọi người. Nếu mà mọi người muốn ăn nhanh thì mình ngồi ở đây, còn muốn riêng tư thì đi xuống kia, chịu khó đi lên lấy một lần là lấy cho nhiều nha. Là mình ở trên kia đúng không? Đúng rồi, mình sẽ chọn ở trên kia, mình ngắm xuống. Rồi bây giờ chắc lấy đồ ăn đi ha. Lấy hải sản trước nha mọi người. Tranh thủ. Hết không? Mực không? Mực chứ. Ê Nhã, Nam lấy đồ sống mình đấy. Thôi. Thôi. Không hết hả? Mình lấy hải sản thôi, chủ yếu là thịt nướng. Đó. Nghe đang quay giờ cái não nó chạy không có load kịp, mình không nhớ cái này cái gì. Cái này là cái gì? Bình luận. Vú. Cái này chắc phải lấy hết. Wow. Bự ha. Mà nãy có kéo không ta? Mọi thứ một ít. Đây. Là hồi nãy cũng để Mọi người. Bự dữ vậy? Rồi. Bắt đầu sụp tối rồi. Miếng này đâu giống miếng nãy đâu. Cái này cái gì vậy ta? Có mỡ, có thịt nè. Miếng này giống miếng xá xíu, có lấu gì. Không để tên ha. Nó hơi thiếu cái đó. Nhưng mình lấy thịt không. Nên đi đúng nghĩa là đi ăn thịt nướng. Rồi, đảo đi, xanh vô. Ăn thịt nướng là phải lấy nhiều rau. Mấy loại lận. Lấy bên kia nữa. Lần đi lần khó, cho nên mọi người tiện tay mọi người lấy nhiều tí. Đây là cái sốt để nướng, còn nóng hổi luôn, như là xả ớt nhiều. Đây đầy khái nha, mình lướt cảnh, mình đi chợ tiếp. Góc nhìn thứ nhất á. Góc nhìn thứ nhất. Đi cái này mà xoèo phát thì bạn ơi. Nó hơi trơn trợt một số chỗ. Đây
Nước về đây, nước về đây. Đây là nước mình mua riêng, mình sẽ tính tiền ngay tại quầy luôn nha mọi người. Sẽ có các loại trà, trái cây và nước ngọt 25.000, nước suối là 10.000. Thì để tiết kiệm thì mọi người sẽ có cái xô đó, mọi người gom đá nhiều nhiều vô và lấy ly nước suối đó. Nói chung là đã yên vị được rồi cả quý vị khán giả ơi. Thì Phú đã lấy, nói chung là cũng chưa hết đâu, đại khái một số thứ thôi. Thì tính ra tổng cộng chi phí cho một cái buổi ăn buffet này á, là khoảng 320 á, 301, 320 một người. Đúng rồi, ăn không có giới hạn thời gian nha mọi người. Thì nếu mà ai mà muốn ăn lâu á, thì mình ngồi chắc ở cái chỗ ở dưới tầng thấp nhất á. Mỗi lần ăn xong lúc mình đi lên mình lấy là nó tiêu bớt là đó cái đem xuống ăn tiếp. Vậy là không bao giờ mà mình sợ no, không sợ lỗ. Rồi Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức buổi buffet ngày hôm nay nha. Ok, mình ăn mấy cái khai vị trước như là súp. Có đồ sắn rất vừa phải. Súp này có thanh cua nè, nấm nè, trứng nè. Súp này có bắp trong đây nữa. Súp này sẽ nêm theo kiểu nó ngọt ngọt, ngọt từ bắp, rau củ. Heo rừng xào lăng nè. Heo rừng xào lăng. Chậm thôi bạn ơi, bạn gấp nhanh quá. Mềm. Chấm đi, chấm mắm rồi. Có lấy 4 loại nước chấm. Làm món nạm bò gì đó. Dạng nó có xào ít gia vị mọi người, thơm, ngon không? Ở ngay cái quầy trái cây sẽ có một cái món gỏi bò này nè mọi người nha. Đậm đà, hành, có lấy nghiêu nữa nè. Ê, tôi thấy bạn sai nãy giờ rồi. Sai gì? Bạn nên để đồ nướng lên nãy giờ cho lúc ăn luôn, để canh luôn. Tôi sợ quay không có trở tay kịp. Không sao bạn. Nó chấm hai loại em ăn ngon lắm. Nướng. Mình ăn hải sản trước. Hiện tại thì Phú thấy là quán 20 Forest này á là mới mở khoảng thời gian đây không lâu, khoảng 2 tháng mấy 3 tháng thôi, cho nên mọi thứ có thể nó sẽ chưa có vô cái khuôn khổ, nó sẽ còn hơi trịch trặc một số thứ. Chiêu hả cả nhà? Chiêu không? Không chiêu rồi đó. Thấy mệt đó. Đó thì nãy Phú có nói thì những cái cập rập như là về nếu mà mọi người đi vào những cái lúc mà cao điểm á, lượng khách sẽ đông đó, thì cái việc mà đồ ăn nó sẽ hao hụt, nó có thể nó sẽ lên chậm trễ một tí. Lường ngỗng, giờ nhớ là lường ngỗng. Lường ngỗng. Nãy không nhớ. Ồ cái miếng này nè, cái miếng này giống cái miếng xương cừu. Mình nướng mọi thứ mỗi loại lên nha. Đây là có heo, lường ngỗng, bò, ba chỉ đây. Mình phải nướng cái thằng này. Cái thằng này không biết là cái thằng gì. Không có ba chỉ là cái thằng này nãy giờ mình không biết là cái miếng gì. Chào bạn. Đó. Nó vừa bỏ lên hả? Nè, miếng này nè. Sao nó mỏng mỏng gì vậy? Nó mỏng dài. Vừa giống miếng bao tử mà vừa giống với cái gì. Kỳ lạ ghê. Tôm nha, ớt xanh, nãy quên lấy muối tiêu chanh. Ớt xanh cũng được. Cái sốt ớt xanh này ăn ngon.
thơm. Khỏi bắp, thấy khó bắp không? Không. Ngọt quá, tôm ngọt ha. Đó, Đó. Sao một chắc là sao? Một tôm tươi. Ở đây thì nãy Phú thấy là chỉ có một loại sốt nướng nói chung thôi, đó là sốt xả ớt. Người ta nếu mà được có thêm những cái loại sốt nó đặc biệt hơn, nó đa dạng hơn thì sẽ ok. Mình chắc là sẽ từ từ, mình nghĩ là quán sẽ thêm những cái mới. Đây. Cái miếng nãy mình nói giống sườn cừu. Các bạn thấy nó đang cắt không? Đó. Cắt cho nó. Tiếp, cắt luôn. Ủa bạn cắt cho mình ăn hay là bạn ăn vậy? Không có, cắt để quay thôi, tao ăn. Ủa chính vì tao miếng này tao thấy rồi. Mà lấy về hả? Đúng rồi. Ủa gì kỳ vậy? Đi về. Không nha mọi người. Cái miếng mà nãy Phú nói như sườn cừu á. Miếng thịt nó độ đàn hồi nhiều lắm. Còn khoanh nó dai nha. Mềm, nó tưng. Hồi nãy có sai sót tí xíu, Phú xin lỗi là như là những cái sốt ướp là có sốt sả nè, rồi có sốt mè nữa. Rau thì chỉ có các loại rau như vậy thôi. Tiếc là không có cái tương đậu ha. Tương đậu mà chấm để cuốn rau ăn kiểu Hàn Quốc á. Đã nữa à. Cái này như là mù tạt vàng á. Mù tạt vàng này ăn như là xúc xích. Đúng rồi. Đúng không? Đúng rồi, nhưng mà cái mùi tạt vàng nó có cái vị nó dễ ăn hơn. Nó có một chút vị ngọt. Đây là một cái miếng thịt không nè. Nó là hơi dai tí xíu. Chào. Mọi người phải lấy cái chén sốt nhiều nha để ướp cho nó thịt nó thấm. Chao này có độ béo nhưng mà nó hơi mặn, thiếu độ ngọt. Ok, thì nãy giờ 3 cái tầng á, thì Phú thấy ở cái tầng giữa mà có chỗ buffet hiện nay là đang dựng có mái che, nhưng cái chỗ Phú là hiện nay là không có mái che. Ở dưới như này cũng có mái che, nên nếu mà ngồi đây mà mưa là coi như là sẽ phải chạy á. Và nó có một cái nhược nữa mà Phú nghĩ là quán nên điều chỉnh là ở mỗi nơi cái không gian khác á, Phú thấy là cũng có quầy để mà để dĩa chén ly, nhưng mà nếu được á là có thêm cái nước chấm á, để lỡ mà mình hết á mình lấy từ đó mình chăm thì nó sẽ lẹ hơn, để mọi người phải khỏi mất công đi bộ lên thì nó sẽ hơi tốn thời gian. Ui trời ơi, miếng rớt. Có một miếng thôi đó. Lường ngỗng. Ngon quá vậy. Lường ngỗng xông khói lên hết luôn. Cái miếng quỷ này. Cái món xanh. Miếng gì ta? Mềm á. Cảm giác ăn nó mềm, nó tan nó lắm mà. Nó ngon. Ngon hả? Ngon. Chút bạn nướng mình tiếp nha bạn. Ok bạn. Đấy mình sẽ phục vụ bạn. Ghê quá vậy. Tận tình. Tim. Đây, lường ngỗng. Nhìn đảo quá. Cái miếng này nó sẽ vừa có mỡ béo. Cho vô hết đi bạn. Rồi. Để đó. Cái này nó nhanh chứ. Phú khoái ăn cái nào mà miếng nó dày. Bình thường mua cái loại mà bịch nó có mấy chục ngàn miếng nó mỏng ăn thôi lắm. Hay chấm mù tạt đi. Mù tạt. Hơi lấy thiếu nước chấm nữa, hơi có thêm tương ớt nữa. Trong đồ ăn Phú thấy không là tổng thể á, đồ ăn tươi ngon mọi người, cái sốt ướt cũng vừa phải. Rau trên Đà Lạt thì chúng ta không cần phải bàn cãi nữa về cái độ tươi mát. Vũ nha. Như ớt luôn. Gì vậy? Bình tĩnh. Biết nữa. Thôi, được rồi. Như đó rồi đó. Khéo tay hay làm không? Trời, cái này cần gì khéo tay hay làm. Cái này cứ cuộn lại rồi cầm lên mà chấm thôi.
Ớt xanh. Ớt xanh là chân ai? Đó. Quá đã luôn. Quên đang ăn la sét với nghe nhạc chill quá, có bật nhạc mà mình nhờ khoáng nhận nhỏ nhạc á. Rồi chắc là mình phải kết thúc chiếc clip ở đây. Hy vọng là những ai mà đang tìm một không gian mới, địa điểm mới và thích ăn thịt nướng và ngồi cảm giác giữa núi rừng buổi tối như vậy thì mọi người có thể ghé trải nghiệm thử. Và như nãy Phú chia sẻ thì nên lựa nha, những ngày cao điểm như 6, 7, Chủ nhật thì ở đây sẽ rất là đông, mọi người đi sẽ hơi bị gọi là trải nghiệm nó sẽ có bị sao ta, nó bị gián đoạn và bị ngợp á. Còn ngoài ra thì Phú thấy là với giá cả với một cái không gian như vậy, đồ ăn thì cũng rất là ok, rất đáng đi trải nghiệm. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Tới thui à, không thấy gì hết. Đây, mỗi mỗi là đây nè con này. Đó, dạ rồi. Quên là ở đây cô có bán du nữa cả nhà.